hạnh, chẳng thưa người thiếu áo. Mang lạnh lùng giá rét, phủ đời con, dẫu thân tôi khổ mấy cũng không buồn. Thương con trẻ, phong trần khi trứng nước. Con sinh ra giữa dòng đời lỡ bước, không cửa nhà đâu nệm ấm chân em. Mái lá điều hiu, máng cỏ thấp hèn, thân bé bỏng trăng đơn, nào đủ ấm. Mary ơi, sao nhung nhang lo lắng, tiếng thở dài làm sao xiến lòng ta. Lắm gian truân cũng bởi nước non nhà, hãy yên lặng, ta chờ xem thiên ý. Trời chẳng phụ kẻ bèn công dốc chí, lòng đau thương chứ hóa dễ quên sao. Hãy đắp thêm chăn cho trẻ đi nào, khéo sương xuống chờ khuya thêm bút lạnh. Chúng tôi đến từ phương trời xa lạ, giữa đêm khuya đường đột đến vào đây. Xin hỏi thăm phải trên mái tre này, nơi vương tử anh hài vừa ăn thế. Mời quý vị bước vào trong mái lá, kẻo trời đêm xuống tuyết lạnh lùng chăng. Các vị đến đây quả thật không lầm, trong máng cỏ ấy Giêsu con trẻ. Tôi Joseph là cha trên danh nghĩa, còn đây là vợ hứa gọi Mary. Các vị đến đây chắc có chuyện gì, đừng e ngại xin vui lòng bày tỏ. Cảm ơn ông đã có lời thăm hỏi, lòng đơn sơ xin thần khẩu phong qua. Cô đến đây vì ngũ quẩn con sợi, sẽ những cái quyết không này gian khổ. Chúng tôi thấy một vì sao được cái đó, gương điên trời trong chúa ác sinh ra. Lề quê hương bao thở lặng ác ta, nay mới được thỏ bình minh quyền ước. Ơn Chúa đã thương người ngoài vạn dặm, nên sao trời dắt bước kẻ xa xôi. Dẫu sang giàu hay cơ khổ trong đời, ai tìm Chúa sẽ có ngày gặp Chúa. Chúng ta sống trên dòng đời xuôi ngược, gặp nhau đây đêm mừng Chúa ra đời. Mãi ngàn sau còn thí niệm con trời, chuyện chúng ta ác còn người ngắt